Hôm nay mình sẽ review phim Khu rừng thần bí. Đây là bộ phim mở ra thêm một thế giới khác mà con người chưa hề biết, gồm có yêu tinh và tiên giới. Vậy để biết liệu chúng có thật hay không, mời các bạn cùng xem phim. Con chuột tinh này quả thật gan nhỏ như chuột, vừa bị cậu bé loài người phát hiện, chuột tinh liền hoảng sợ biến thành bánh quẩy chuột, nhanh như chớp biến mất. Cậu bé lấy bánh quy mật ong dụ nó, chuột tinh tham ăn quả nhiên cắn câu. Hiện nguyên hình là một con chuột tinh già độc thân mấy trăm năm. Chuột tinh vừa nhìn thấy quyển sách có trong tay cậu bé, liền phẫn nộ, tức giận, rồi biến thành người khổng lồ xanh, còn nâng quả cầu sắt nặng mấy tấn mà đập xuống. Hóa ra quyển sách này tên là Khu rừng thần bí. Bên trong ghi lại các điểm yếu của tinh linh, bởi vì 80 năm trước, nhà khoa học Arthur đã quen biết rất nhiều con yêu tinh, và Arthur đã cố gắng dồn hết tâm huyết để viết nên một cuốn sách về những tinh linh và bí mật của chúng, sau đó niêm phong lại và biến mất đi một cách thần bí. 80 năm sau, cháu gái của ông đã đưa 3 đứa con dọn đến ngôi nhà cổ, lần lượt là mẹ, chị gái và 2 anh em sinh đôi. Anh trai Ra nghịch ngợm, em trai Simon khá trầm tính. Căn nhà bị bỏ hoang nhiều năm nên trong tình trạng hoang tàn âm u, những người gan dạ nhất cũng không dám bước vào trong. Nhưng cho dù như vậy, thì gia đình của cô gái cũng phải dọn vào đây, vì họ chẳng còn nơi nào để đi. Sau bữa ăn tối, mọi người sắp xếp đồ đạc và nghỉ ngơi. Đúng vào lúc này, cậu bé Ra nghe thấy tiếng động lạ trong vách tường. Cậu liền cầm cán chổi lên liên tiếp chọc 3 lỗ trên tường. Chẳng những không phát hiện ra được gì, mà cậu còn bị mẹ chửi cho sắp mặt. Mày có biết mấy giờ rồi không mà phá phách như vậy? Ngay khi mẹ vừa trở về phòng, Ra rủ thêm 2 chị em tới phá cho đỡ bị chửi một mình. Người chị Magi xưa nay không tin ma quỷ, liền cầm cán chổi đâm vào tường. Thôi xong, một mảng tường rơi ra để lộ một chiếc thang máy. Mary và người em sinh đôi của Ra không có nhà hứng với việc tìm hiểu chuyện này, nên dặn dò Ra dọn dẹp xong thì về phòng ngủ, chứ mà đi lên đó có nước đái trong quần cũng nên. Với bản tính thích tìm tòi học hỏi nên Ra đánh liều, biết đâu trên đó có chứa bí mật của căn nhà này. Cậu phát hiện ra một căn phòng đầy bụi bặm và những thứ kỳ lạ. Lục lọi trong đống đồ, cậu tìm được một quyển sách cũ, nhưng mà nó lạ lắm à nhé, có một mẫu giấy ghi là cấm mở ra. Cái gì càng cấm thì con người ta càng tò mò. Lúc này trên bàn có dòng chữ hãy biến khỏi đây, thế nên cậu nhóc liền bỏ chạy thục mạng về phòng. Trên bìa cuốn sổ có ghi nếu mở cuốn sổ thì tai họa sẽ ập tới. Mặc dù rén nhưng cưng này lại không dám nói ra. Nhưng tính hiếu kỳ vẫn khiến Ra mở cuốn sổ ra. Lập tức một sức mạnh kỳ bí bao trùm lấy căn nhà. Ra sợ hãi trốn vào trong vùng mới mở quyển sách ra xem. Quyển sách có tên Khu rừng thần bí. Bên trong ghi lại rất nhiều những tinh linh có hình thù kỳ lạ, bao gồm cả thông tin điểm mạnh điểm yếu của chúng, và rất nhiều phép thuật bùa chú trên đời. Cuối cùng là một đại ác ma có tên là Mundazat, có thể thiên biến vạn hóa, kể cả là hình dáng con người. Mục đích đại ác ma đoạt quyển sách này đi chính là thống trị thế giới tinh linh và loài người, cho nên tác giả phong ấn quyển sách này. Dù sao tâm huyết cả đời cũng không nỡ hủy đi. Để bảo vệ quyển sách này, nên Arthur đã giao nó cho một tinh linh chính nghĩa canh giữ. Từ khi mở quyển sách ra, những chuyện kỳ lạ lần lượt kéo đến. Tóc của chị gái bị vận thành bánh quai trèo và trói vào giường. Không ít fan hô lên để anh đến cứu em. Chỉ mỗi thằng em trai là bị đổ hết mọi tội lỗi lên đầu. Ra mang quyển sách đi tìm chị, cho rằng tất cả chuyện kỳ lạ đều do tinh linh quấy phá. Nhưng chị gái vốn không tin, Ra luôn tìm chứng cứ tồn tại của tinh linh. Một hôm, cậu thực sự tìm thấy, thế là xảy ra câu chuyện lúc đầu. Chuột tinh là người bảo vệ quyển sách này. Tim Black nói với cậu bé rằng, quyển sách này là do cụ tổ bên nhà ngoại của cậu viết ra. Arthur dành cả đời để nghiên cứu về tinh linh. Khi biết cậu đã mở quyển sách ra, Tim Black vừa tức vừa giận, liền trở lên lớn hơn, điên cuồng ném đồ đánh người. Ra chỉ đành dùng bánh quy mật ong dỗ nó. Ta đã nói là không ăn mấy thứ này đâu. Có bánh quy, tinh linh lập tức nhỏ lại, trở thành một chú chuột già. Tim Black nói với Ra đại ác ma sẽ đến cướp quyển sách trong tay cậu. Để bảo vệ cuốn sách, Arthur đã tạo ra một vòng tròn kết giới, tuyệt đối không được đem cuốn sách ra khỏi vòng bảo vệ. Nhưng cậu em trai không biết chuyện gì lại đang ở bên ngoài vòng. Ngay lập tức Simon bị thứ gì đó vô hình kéo đi. Tim Black đưa cho cậu bé một viên đá hình tròn. Cậu bé thông qua pháp khí nhìn ra bên ngoài, chỉ nhìn thấy mấy con cóc tinh dễ thương đang kéo em trai đi. Cậu bé không quan tâm khuyên ngăn của chuột tinh, ép buộc mang theo quyển sách thần bí đi cứu em trai. Cậu đi theo dấu vết rất nhanh đã đến một khu rừng rậm. Đối diện là một đám quái cóc xấu xa, nhìn lên trên em trai bị nhốt ở trong lòng. Cậu bé vừa muốn hành động thì một chú chim biến mất trong không trung. Hóa ra trong lòng nhốt một chú heo tinh thích ăn chim. Đây có lẽ nào là mỹ nam tử trong truyền thuyết, Chu Cương Liệt, kẻ địch của kẻ địch chính là bạn bè. Cả nhà heo tinh bị đại ác ma giết hại, nên nó đến báo thù. Cậu bé mở lồng ra. Heo tinh vui vẻ hợp tác. Heo tinh là một đồng đội heo không tồi. Ra kế sách cho cậu bé, tôi đánh yểm hộ ở bên kia, cậu lên đánh thẳng. Có thể kế hoạch này thật bắt giới. Heo tinh nhổ một hơi mùi cải chua. Cậu bé xoa xoa đôi mắt, tuy rất là khắm nhưng Ra chẳng cần dùng pháp khí.
cũng có thể nhìn thấy tinh linh. Đúng lúc cậu tiếp cận định cứu em trai, thì thấy chúng đã kéo chiếc lồng xuống. Những con quái cóc này miệng luôn lẩm bẩm thứ gì đó. Lát sau từ trong đống rác xuất hiện một ông lão. Hắn ta không phải là dạng vừa đâu mà là dạng rộng ra. Hắn chính là đại ác ma trong truyền thuyết, vừa già vừa xấu. Murdazat tưởng rằng Simon là Zazet nên tra hỏi như đúng rồi. Zazet đang nghĩ làm thế nào, thì đồng đội heo liền xông lên quyết đấu. Chốc lát liền đuổi theo bắt chim để ăn, trong miệng bảo tôi sẽ quay lại, cậu lên trước đi. Quả nhiên là đồng đội heo mà. May mà đại ác ma thấy em trai không có khu rừng thần bí trên người, nên thả em trai về nhà tìm. Nhưng khi Simon vừa đi, Murdazat lập tức hạ lệnh, sau khi lấy được sách thì giết sạch gia đình của họ ngay. Trên đường về nhà, anh em sinh đôi cãi nhau, khiến cho quái cóc nhìn thấy quyển sách. Quái cóc hơn trăm tuổi mang đám đàn em quái cóc đuổi theo. Simon chạy chậm một bước đã bị tóm lấy. Cao Cấu hô số vết thương lên chân cậu. May mà lúc mấu chốt, Zazet kéo em trai vào vòng bảo vệ. Lúc này chị gái không rõ chuyện gì còn đang ở ngoài vòng. Đám cóc liền ra tay cào cấu người chị. May mà chị gái là một cao thủ đấu kiếm. Nhìn thấy máu xanh trên thanh kiếm thì chị gái cũng đã tin những lời em trai nói. Zazet ném đá phép thuật cho chị gái. Chị đại đeo lên nhìn thấy đám quái cóc, dựa vào kiếm pháp của mình, cô nàng tả sông hữu đột đánh cho mấy con cóc choáng váng mặt mày, cuối cùng cũng lui được vào trong vòng tròn. Bây giờ thì cô đã tin lời của Zazet. Ba người còn chưa hết sợ hãi chạy vào trong nhà trốn, nhưng tình hình lúc này cũng trở nên vô cùng nguy cấp. Càng ngày càng có nhiều con quái vật cóc lao về phía ngôi nhà. Từ trên cao nhìn xuống có thể nói là thấy chúng như ong vỡ tổ. Mấy người thương lượng, nếu như tên ác linh Murdazat đã muốn có quyển sách như vậy, thì tại sao chúng ta không đốt nó, có phải là khỏe hơn không? Thanh niên nói là làm. Zazet quyết định đốt quyển sách trước mặt quái cóc, khiến đám quái cóc tức đến quay vòng. Cóc tinh thấy không ổn liền năn nỉ, hay là mấy đứa đốt bỏ thì cũng ổn mà, thay vào đó cho ta có phải một công đôi chuyện không? Con quỷ Murdazat hóa thành con quạ hung hãng tông vào kết giới. Đáng tiếc quyển sách bị nguyền rủa không thể đốt được. Chính vào lúc mọi người 3 phần bất lực 7 phần không biết làm thế nào, thì bức ảnh của bà ngoại đã làm cho chúng sáng mắt lên. Đúng rồi, bà ngoại từ nhỏ đã lớn lên ở đây, nên bà chắc chắn sẽ biết cách làm sao để hủy quyển sách này. Mà giờ bà ngoại đang ở viện dưỡng lão trên thị trấn, mà làm sao để ra ngoài đây? Tim Black nói cho họ biết căn nhà có một đường hầm thông ra thị trấn. Sau khi bàn bạc xong, bọn trẻ dùng kế dương đông kích tây. Cậu em út chỉ đành hy sinh vẻ đẹp trai, thu hút đám quái cóc, để anh trai với chị gái chạy thoát từ hướng khác, thông qua đường mật đạo trong nhà gỗ vào thành phố. Nhưng hai con quái cóc rất nhanh đã phát hiện ra, chúng tức giận đuổi theo. Vào thời khắc nguy hiểm, hai người đã trốn được qua đường hầm, thoát khỏi sự truy sát của đám quái cóc. Không ngờ vẫn bị tên đầu đàn khứu giác nhạy bén đã phát hiện. Nó cho đàn em đuổi theo hướng hai người chạy về phía trước. Bên kia, cậu em từ bản thảo viết tay của tác giả phát hiện điểm yếu của quái cóc là cho sốt cà chua trộn với nước tiểu đồng tử để tạo thành những quả bom tiêu diệt lũ cóc tinh. Quái cóc cắm dao xuống đất, triệu hồi một con yêu quái đuổi theo hai chị em. Chỉ thấy một con thằn lằn lươn lẹo rơi từ trên xuống. Hai chị em bị dọa sợ chạy sắp mặt lở. Thằn lằn lươn lẹo đuổi theo hai chị em, thấy càng lúc càng gần, người em bị nó kéo đi. Cậu nhanh trí đã dùng gậy sắt chọc vào mắt nó. Hai chị em nhặt quyển sách trèo lên mặt đất. Thằn lằn cố gắng trèo lên để đuổi bắt, thì liền được trải nghiệm nhân gian hiểm ác. Thằn lằn lươn lẹo toi đời, có phải chú đã đâm phải ai rồi không? Dạ chú chỉ đâm chết mợ con thằn lằn lươn lẹo thôi ạ. Cuối cùng hai chị em cũng tới được viện dưỡng lão, và tìm thấy bà ngoại đang ngồi ngắm hoa. Bạn cho rằng những bông hoa này là hoa thật sao? Không, bọn chúng là một đám hoa tiên tử. Hoa tiên tử nhảy múa theo nhạc, thật là quá đẹp. Bà ngoại vừa nhìn thấy quyển sách mà cậu đem đến, liền bị dọa ngây người, bởi vì ngay cả bà cũng không biết phải làm thế nào để phá hủy nó cả. Chỉ có bố của bà là Arthur mới biết được cách làm thế nào. Bà ngoại đành kể cho bọn họ nghe một câu chuyện. Năm đó bố bà cũng chính là tác giả quyển sách, vì viết ra khu rừng thần bí, tiết lộ điểm yếu của đám tinh linh. Ông biết thế nào kẻ xấu cũng đến chiếm đoạt nó, nên ông đã tạo ra vòng tròn bảo vệ ngôi nhà. Khổ nổi là bà lại không biết về chuyện này, liền bị đám quái cóc lôi ra ngoài. Ông lập tức bay ra đánh đuổi bọn chúng, nhưng trong lúc sơ ý ông đã bị đám tinh linh gió mang đi. Từ đó về sau bà liền sống một mình, nhưng bà vẫn tin rằng cha bà vẫn chưa chết, chỉ khi tìm được ông ấy mới có thể hủy quyển sách. Và bà cũng từng bị đám quái cóc làm bị thương ở tay. Khi bà trao lại quyển sách thì đám quái cóc lại xuất hiện giật lại cuốn sách. Chính lúc này quyển sách bị quái cóc cướp đi một phần, mà trong những trang sách bị lấy đi lại vừa hay có ghi chép cách phá giải kết giới. Đại ác ma cực kỳ vui vẻ, dự định đêm nay sẽ xông vào ngôi nhà cổ. Nữ thì giết, nam thì làm ấm giường. Chư bát giới gần đó đã nghe lén được toàn bộ ý đồ của hắn, liền vội chạy về báo lại với Zazet. Sự việc cấp bách, Zazet liền gọi cho bố đến giúp. Nhưng người bố đã ly dị và sống cùng người mới nên đã từ chối ngay. Cậu em đã chế tạo ra thuốc độc đối phó với quái cóc. Quả nhiên đàn ông khoa học công nghệ không dễ chọc.
Ba người dưới sự giúp đỡ đặc biệt của chư Bát Giới, đều được mở mắt, từ đó có thể nhìn thấy yêu tinh. Nhìn thấy con hoàng thượng trên tay em trai, Ra Z nhớ lại một con vật cũng là mèo nhưng biết bay trong sách pháp thuật. Sau đó ba người niệm thần chú phép thuật Vin It Enchanted, một con mèo đầu chim ưng hạ xuống. Thật ra mèo đầu chim ưng là linh sủng của cụ tổ Arthur. Ba người ngồi lên mèo đầu chim ưng đi tìm cụ tổ. Trong truyền thuyết kể lại một lần sải cánh của nó có thể bay tới hàng trăm dặm, vừa bay vào tầng mây, thật kích thích. Thoáng chốc mèo đầu chim ưng đã lướt qua ranh giới giữa trần gian và tiên giới. Ba người xuyên qua sông băng nhập vào tiên cảnh. Rất nhanh tinh linh gió nơi này đã thức tỉnh bu lấy họ, nhưng chúng đều bị mèo đầu chim ưng thổi bay. Nhìn thấy cụ tổ Arthur tác giả quyển sách vẫn còn sống, nhưng tại sao 80 năm trôi qua mà diện mạo của ông vẫn như cũ? Hóa ra tiếng hát của tinh linh gió không những khiến người u mê, mà còn có năng lực thay đổi thời gian. Hai ông cháu vội bịt tai trốn tinh linh gió vào trong rừng. Arthur vốn không muốn hủy đi tâm huyết cả đời của mình. Cậu bé cực lực khuyên nói, quyển sách của ông đã hủy đi cả đời con gái ông, còn chưa đủ sao? Người đàn ông như vừa tỉnh ra từ trong giấc mộng, quyết tâm hủy quyển sách. Đáng tiếc, quyển sách bị đổi thành sách nấu ăn mọi người yêu thích. Có lẽ yêu tinh chuột đã đổi nó, vì nó không muốn để quyển sách ra khỏi vòng bảo vệ. Cậu bé mất hết hy vọng, mặc dù cuốn sách không bị phá hủy, nhưng cậu đã đọc qua nó và biết hết mọi thứ về tinh linh. Vì vậy ông cho rằng cậu bé có thể đánh bại Murdazad. Sau đó ông dụ đám tinh linh gió cho bọn họ chạy trốn. Đám tinh linh nhìn thấy cuốn sách liền bị thu hút cắp lấy nó lên không. Ba người nhân cơ hội này liền gọi thần thú mèo đầu chim ưng rời đi. Nhưng Arthur không may mắn như vậy, bởi quyển sách là giả nên đám tinh linh la hét bu quanh Arthur tra tấn. Sau khi trở về nhà bọn họ nhìn thấy đám quái cóc đang bắt đầu giải thuốc giải trừ kết giới. Khi mặt trăng lên kết giới sẽ bị phá vỡ, họ cần phải làm gì đó. Đúng lúc này người mẹ lái ô tô trở về. Cả nhà vội lên ô tô la thẳng vào vòng tròn. Ra Z lúc này mới cho mẹ biết tính nghiêm trọng của vấn đề. Nhưng bà không tin cho đến khi nhìn thấy con chuột già trong nhà. Thông qua viên đá người mẹ đã nhìn thấy đám quái cóc bu ngoài sân. Lúc này người mẹ chỉ biết há hốc mồm hoảng sợ tột độ. Để bảo vệ các con người mẹ lấy lại bình tĩnh, và thề sẽ đập chết mợ mấy con yêu quái. Bốn người giải muối khắp các ngóc ngách của ngôi nhà, vì quái cóc rất sợ muối. Sau đó mọi người tay lăm lăm vũ khí chuẩn bị nghênh địch. Lúc này Murdazad đã tới, dưới ánh trăng chiếu rọi, loại thuốc đặc biệt đã giải trừ vòng tròn bảo vệ của kết giới. Quái cóc bắt đầu đồng loạt tấn công. Những người trong phòng lưng đấu lưng, chuẩn bị xông trận, trong lòng có chút lo lắng. Bọn cóc này nhìn vậy mà khá thông minh. Khi chúng phát hiện xung quanh nhà có mối liền thay đổi chiến thuật, tấn công từ dưới sàn nhà và trên mái nhà. Bọn chúng liền từ dưới mặt đất xuất hiện, phút chốc biến thành trò đập chuột, vui chết đi được, cứ xịt sốt cà chua là chúng auto bị tiêu diệt. Nhưng thực sự địch quá đông và hung hãn, đấu không lại họ chỉ đành rút vào phòng trong. Quái cóc ngày càng nhiều, đại ác ma Murdazad cũng tham gia vào trận chiến. Khắp người đều là vật quý, ngàn lần đừng đến tiệm thuốc bắc. Nếu không thấy thuốc sẽ đem nó đi nấu cao hủ cốc. Trong cái khó ló cái ngu, Simon đã lấy những quả bom sốt cà chua, cho hết chúng vào lò vi sóng. Ác quỷ Murdazad có sức mạnh phi thường, thoáng chốc hắn đã phá vỡ hết chướng ngại vật cho đàn em kéo vào. Lúc quái cóc xông vào phòng bếp, thì Ra Z lén châm ngòi lửa đã chuẩn bị sẵn từ trước. Bọn chúng không chú ý, bị nổ thành dầu cóc, 1 hào 5 cân, có thể làm trắng da thay cho collagen. 4 người từ trong chỗ nấp bước ra ngoài thở phào rên rỉ. Đúng là kẻ xấu lúc nào cũng bị nghiệp quật. Nhưng ai có mà ngờ lúc này người bố đột nhiên xuất hiện, muốn lừa lấy cuốn sách trong tay cậu. Ra Z thấy có cái gì đó lạ lắm liền tra hỏi, tuần rồi bố mẹ đã xúc than cùng nhau bao nhiêu lần. Thấy đối phương lưỡng lự không biết trả lời như thế nào, cậu bé liền tặng cho ông một nhát làm quà ra mắt. Quả nhiên là đại ác ma biến hóa thành. Hắn trở về hình dáng xấu xí và độc ác. Nhìn là biết tên này bị vợ cắm sừng đến mỗi tay mà. Với cơ thể khổng lồ của ác tinh hầu như mọi người không thể chống cự lại. Phen này mấy chú né ra để anh thể hiện. Ra Z leo vào trong thang kéo lên tầng gác máy. Murdazad không phải dạng vừa đâu mà là dạng rộng ra, lập tức biến thành con mãng xà đuổi theo sau cậu bé. Rất nhanh ác ma đã đuổi kịp đến nơi. Thấy cậu bé gặp nguy hiểm, chuột tinh biến thành khổng lồ xanh ra đấm nó, nhưng chưa được 3 giây đã bị đánh bay ra cửa sổ bất tỉnh nhân sự. Ra Z nhân cơ hội tháo chạy ra ngoài bằng cách leo lên nóc tòa nhà. Murdazad biến về hình dạng bị cắm sừng đuổi theo. Đối diện với sự truy đuổi gắt gao của Murdazad, cậu bé đã không còn đường tháo chạy. Đúng lúc sắp bị rơi từ trên mái nhà xuống, bất chợt cậu đã nhìn thấy đồng đội heo ở trên cây, liền ném quyển sách về phía đồng đội heo. Đại ác ma biến thành một chú chim đi cướp sách, sách thì cướp được rồi, nhưng nó không biết đồng đội heo thích nhất là ăn thịt chim, nhất là những con chim lông lá đen thùi như này. Cứ như thế đại ác ma trở thành món ngon của heo. Không ngờ đại ác ma lại có cái kết khắm nhọ đến như vậy. Cuối cùng chú heo cũng đã trả thù được cho gia đình của cậu. Ra Z xin lỗi mẹ về những gì cậu đã nghịch phá trong thời gian qua. Cuối câu chuyện, bà ngoại được đám cháu rước về ngôi nhà.
Bà vui mừng gặp lại người bạn chuột tinh, mà lúc này Murdazad đã chết đi, nên tinh linh gió đã đưa Arthur từ tiên cảnh quay về, cách biệt 80 năm. Bây giờ con gái đã già hơn bố mình nhiều, nhưng Arthur không thể ở lại, bởi thời gian ở đây không giống tiên cảnh nên sẽ giết chết ông. Cuối cùng bà ngoại quyết định đi theo bố mình. Tinh linh gió lập tức biến bà thành đứa bé năm nào. Hai bố con quay về tiên cảnh, mãi mãi không rời xa nhau. Gia Z và người nhà cũng đã ở lại sống hạnh phúc trong căn nhà này. Lòng tin của đồng đội heo tăng vọt, có thêm dũng khí, ồn ào muốn ăn chiếc mèo đầu chim ưng trên trời. Bộ phim đến đây là hết rồi. Nếu bạn lạc vào ngôi nhà cổ giữa rừng sâu như vậy, bạn có thích thú khám phá và đối mặt với những thứ nguy hiểm không? Chắc hẳn một đời người đều muốn ao ước có một chuyến phiêu lưu như vậy đúng không nào? Nhờ vậy mà các nhân vật trong phim đã tìm được những thứ mà họ đã từng bỏ qua. Chỉ có tình yêu và sự chân thành mới có được hạnh phúc, còn như ác ma Murdazad chỉ muốn kẻ khác phục tùng, và cái kết đắng ngắt đúng là nghiệp quật. Không biết trong thế giới của chúng ta có những tinh linh như vậy không nhỉ? Một điều rằng, vẫn còn rất nhiều điều mà chúng ta chưa khám phá ra được, nhưng dù có hay là không có tinh linh, thì mong rằng các bạn hãy bảo vệ môi trường sống của các sinh vật nhé, như vậy mới có thể thay đổi những hiện tượng xấu đi của trái đất nè. Rất cảm ơn các bạn để kênh có thể phát triển như ngày hôm nay. Nếu thấy hay hãy cho mình một like, cùng với một bình luận cảm nhận về bộ phim này nhé. Đặc biệt là hãy đăng ký kênh để theo dõi những tóm tắt phim mới nhất của mình. Hẹn gặp lại các bạn thân yêu.